Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 15, sau khi một chữ chấn bay Diệp Phàm ra xa, Bàng Bác đã lại một lần nữa tiến vào tòa cổ điện. Lúc này, anh ấy lạnh lùng bước vào bên trong cánh cửa kia, sau đó cơ thể cứ thế dần dần biến mất khỏi tầm mắt của Diệp Phàm. Ở phía xa, các vị trưởng lão của lĩnh Cưu Động Thiên giật mình, ngay lập tức họ liền lao lên truy đuổi Bàng Bác. Thế nhưng, bọn họ đã bị người của yêu tộc cản lại, một cuộc chiến vô cùng khốc liệt cũng liền diễn ra một cách mạnh mẽ. Tuy nhiên, đúng lúc này, phía chân trời xa xôi đã chuyển tới âm thanh xé gió, có tới mấy chục bóng người đang cưỡi sư thú từ phía xa bay tới. Diệp Phàm thất kinh, cường giả nhiều như vậy thật là quá đáng sợ. Cẩn thận quan sát, anh ấy mới biết đây là người của Diệu Quang Thánh Địa. Tuy vậy, mặc cho đám người mới vừa xuất hiện, ở phía dưới, cuộc chiến giữa nhân tộc và yêu tộc vẫn diễn ra vô cùng gay cấn. Thế nhưng, đang trong lúc cuộc chiến căng thẳng, ở trên trời cao đột nhiên xuất hiện một quả cầu lửa, sau đó đánh thẳng xuống mặt đất, chém bay tất cả ra xa. Khi rung động qua đi, một đám người thuộc Cơ gia, một thế gia được truyền thừa từ thời Thái Cổ cũng chậm rãi xuất hiện. Lúc này, người của Diệu Quang Thánh Địa và Cơ gia đứng đối mặt với nhau, mỗi bên chiếm một nửa bầu trời, tình thế hết sức căng thẳng. Bất chợt, thanh âm của thủ lĩnh hai bên vang lên. Sau một hồi trao đổi, họ quyết định hợp tác để phá tan phong ấn của tòa cổ điện. Nương theo đó, ở vị trí trung tâm, lấy sức mạnh của hai vị thủ lĩnh hợp lực, một vòng tròn xuất hiện mang theo lôi điện liền phóng thẳng xuống dưới. Trong khoảnh khắc lôi điện đánh vào cánh cửa của tòa cổ điện, một trận xung động kịch liệt cũng liền vang lên. Tuy nhiên ngay sau đó, từ bên trong tòa cổ điện, một mũi khoan đỏ rực đã liền lao ra, phá tan vòng tròn kia và hướng về phía hai vị thủ lĩnh công kích. Bởi vậy ngay lập tức, hai vị thủ lĩnh phải ngay lập tức hợp lực tạo ra phong ấn đánh thẳng về phía trước chặn lại mũi khoan kia. Trong khoảnh khắc va chạm, một trận rung động bạo phát, mũi khoan cũng liền dừng lại. Tuy nhiên, từ bên trong, Bàng Bác với hình hài khác lại đột nhiên phi ra. Lúc này, trên người Bàng Bác lại bị bao phủ bởi luồng yêu khí cực kỳ mạnh mẽ. Không những thế, sức mạnh còn thật sự đáng sợ. Thế thế, hai vị thủ lĩnh ngay lập tức đồng thời công kích, lấy họ làm trung tâm, hư ảnh hai cánh tay đã liền lao thẳng về phía Bàng Bác. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát làm nơi đây rung động. Ở phía dưới, mọi người đều ngã rạp xuống mặt đất. Ở vị trí trung tâm, Bàng Bác vẫn lẳng lặng đứng đó, còn hai vị thủ lĩnh, bọn họ đã bị kình khí chém bay ngược về phía sau. Tuy nhiên, trận chiến vẫn chưa kết thúc, sau một đòn vừa đánh ra, hai vị thủ lĩnh kia lại một lần nữa hợp lực công kích về phía Bàng Bác. Và rất nhanh, Bàng Bác cũng liền nhẹ nhàng chống đỡ, có thể nói cuộc chiến lúc này là hết sức chênh lệch. Trong không trung, mỗi lần hai người kia công kích tới, họ đều bị Bàng Bác dùng luồng yêu khí mạnh mẽ hóa giải. Còn Diệp Phàm, bên trong cơ thể của anh ấy lại bất ngờ phát sinh điều kỳ lạ. Lúc này, quyển đạo kinh bỗng nhiên sáng rực. Sau đó, nó liền đưa Diệp Phàm tới một không gian khác. Thế nhưng vừa chạm chân tới nó, Diệp Phàm đã liền bị những sợi dây công kích mạnh mẽ. Bởi vậy, anh ấy đã phải tránh né hết sức vất vả. Trong không trung, thân hình như tia chớp cũng không ngừng xoay chuyển. Tuy nhiên, sau một hồi, những sợi dây lại đột nhiên dừng lại. Ở phía xa mập mờ xuất hiện một bóng người đang lẳng lặng đứng đó. Thế vậy, Diệp Phàm nhanh chóng tiến về phía trước, cẩn thận quan sát, anh ấy nhìn thấy bóng dáng một cô gái với thân hình tuyệt mỹ hiện ra. Sau đó, nữ tử bỗng nhìn về phía anh ấy, khóe miệng nở nụ cười như đóa tiên hoa hé nở, làm cho ánh sáng mặt trời cũng phải ảm đạm đi nhiều. Diệp Phàm giật mình, không ngờ lại có nụ cười đẹp tới mức này, làm cho hắn có một cảm giác khác thường. Bất chợt, thanh âm của nàng đã liền vang lên nói: "Đứng lại ở đó, nếu không, người sẽ mất đi tính mạng." Thanh âm nhẹ nhàng vừa vang lên làm cho Diệp Phàm cảm thấy lạnh cả người. Ngay lập tức, anh ấy cũng dừng cước bộ lại. Đến đây thì hết tập 16 Giả Thiên. Các bạn có tò mò về diễn biến tập tiếp theo hay không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.